Tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của em là Phương Anh. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã ủng hộ em ở trong những video trước kia. Như mọi người thấy đấy thì hôm nay sẽ không phải là một video gì về trang điểm đâu, mà nó sẽ là video về cách làm sạch da. Tại vì em biết là trang điểm bây giờ là trở thành một cái đồ rất chi là phổ biến rồi, mà kể cả mọi người không trang điểm, mọi người chỉ bôi kem chống nắng thôi, mọi người vẫn phải làm sạch da của mình bằng một cách nào đấy. Nếu không ý, thì nó sẽ khiến cho da của mình bị bí và sẽ không thể nào mà thẩm thấu được những cái dưỡng chất đâu. Và em biết là có rất nhiều những cô gái xinh đẹp ở đây, và đặc biệt là em nữa, cũng đã từng rất là lười tẩy trang làm sạch khi mà mình về muộn hay là mình mệt mỏi quá, nên là nó sẽ khiến cho da của chúng ta trở nên khô hơn này, làm đẩy những cái mụn lên. Em để cho mọi người ảnh ở đây nhá. Cái ảnh của em một năm trước khi mà em cũng rất là lười ấy, thì trời ơi mụn ẩn cực kỳ nhiều. Sau đó thì em đã cải thiện và em thấy được cái da của em nó được sạch sẽ, xinh đẹp như này này. Hello cutie pie. Mọi người thấy không? Khi mà da sạch ý, thì trang điểm lên rất là sướng. Mọi người chỉ cần đánh son thôi cũng đã xinh rồi ấy. Hoặc là chạm bôi lớp nền lên ý, nó sẽ rất là mướt như nền này. Nên là mọi người hãy cố gắng làm sạch thật đúng cách, thật đầy đủ để có một làn da thật đẹp nha. Let's go! Trước tiên cái điều vô cùng quan trọng mà em nghĩ sẽ có rất là nhiều người quên, đó chính là phải rửa tay thật sạch. Tại vì tay của mình ý, chính ra nó là một cái phải gọi là siêu bẩn, bẩn nhất trên đời luôn. Nó chạm vào đủ thứ luôn. Thế là nếu như mà tay không sạch thì không khác gì là mọi người bôi mấy cái bẩn đấy lên mặt đâu. Ok, bây giờ thì tay đã sạch rồi, nhưng mà cái bước đầu tiên của mình nó sẽ là đi tẩy trang. Tại vì hôm nay em trang điểm khá là đậm, nên là hôm nay mình sẽ phải tẩy trang mắt trước. Thì cái lọ tẩy trang mà em dùng ở đây, nó là lọ tẩy trang dạng dầu của Clinique. Khi mà tẩy trang mắt thì các bạn nên dùng tẩy trang dầu, và kể cả tẩy trang môi các bạn lắc lên như này nhé. Mắt của chúng ta và môi của chúng ta ấy là cái phần mà vô cùng nhạy cảm, nó rất dễ bị tổn thương. Nên là nếu như các bạn dùng những cái loại tẩy trang nó chỉ là nước tẩy trang bình thường thì nó sẽ không đi sạch được hết là một, và thứ hai nó có thể làm tổn thương da, tại vì chúng ta sẽ bị kỳ rất là mạnh nó mới đi được. Đây, các bạn đặt lên để khoảng 10 giây cho cái nước tẩy trang này nó ngấm vào cái phần mascara của chúng ta, nó sẽ dễ đi hơn. Và đừng để vuốt đi này, chứ còn nếu các bạn đặt vào xong các bạn vuốt lên nhé, luôn đây, các bạn thấy không? Đó thì nó mới đi nhá. Các bạn đặt vào các bạn vuốt luôn ý thì nó sẽ không đi luôn được đâu, tại vì nó chưa có cái thời gian để nó thẩm thấu vào những cái sợi lông mi của mình. Mình rất thích dùng cái loại dầu tẩy trang này của Clinique, tại vì thứ nhất là nó là 100% không có chất tạo mùi, nên là nó sẽ rất phù hợp với những vùng da nhạy cảm là mắt, và phù hợp với những bạn nào mà có da nhạy cảm, sẽ không dễ gây kích ứng đâu. Thứ hai, cái chất này dùng khá là thích nhá, mình chỉ cần đợi 10 giây mình lau đi thì nó đi rất là nhanh. Bây giờ mình sẽ tẩy tiếp đến cái mắt này, cái nốt mắt này, mình sẽ tẩy tương tự thôi. Oh my god. Ok, vậy là mình đã tẩy xong mắt. Khi mà mắt chúng ta đã sạch rồi, tay chúng ta cũng đã sạch rồi, thì chúng ta sẽ đến phần tẩy trang mặt. Thông thường mình sẽ chỉ dùng một loại tẩy trang thôi nếu như mà mình chỉ đi ra ngoài bôi kem chống nắng. Nhưng vì hôm nay mình có bôi một ít kem che khuyết điểm, và nếu như các bạn có bôi kem nền thì các bạn cũng nên dùng cái nước tẩy trang đầu tiên. Đây là Micellar Water, mình dùng của hãng gì đây mình cũng không biết, mình sẽ để tên ở đây. Cái loại này là cái loại mà dạng bọt, xịt nó ra đây. Biết là nhìn có bị mờ không nhỉ? Bây giờ chúng ta để lên mặt và chúng ta sẽ tẩy trang. Cái bước này đối với mình nó giống như một bước tẩy trang sơ ấy, tại vì là tí nữa mình sẽ dùng thêm một cái loại tẩy trang khác mà rất là thích. Nói chung là khi mà mình đã trang điểm thì tẩy trang là cái bước phải gọi là quan trọng số 1 luôn. Tại vì nếu như mà các bạn không tẩy trang thật sạch thì có nghĩa là cái lớp trang điểm nó vẫn còn đầy ở trên mặt các bạn này. Rồi là bụi bẩn này, hay tất cả những cái gì mà từ gối, từ chăn mà các bạn nó bị dính lên những mặt các bạn ấy, mà các bạn không tẩy đi thì nó sẽ làm bít hết lỗ chân lông của các bạn. Và chính vì vậy mà lỗ chân lông của mình sẽ phải giãn nở ra, giống như là mũi của mình các bạn bịt vào này như này để thở ra ấy. Thì cái lỗ chân lông nó cũng vậy thôi, nó sẽ phải cố giãn dài thở, và chính vì vậy là nguyên nhân dẫn đến cái việc lỗ chân lông nó sẽ bị to lên. Và thứ hai đó là nó sẽ ngăn ngừa những cái tế bào mới nó sản sinh lên. Tại vì những cái lớp dày, những cái lớp bẩn nó quá dày lên rồi, những cái lớp da chết, dầu thừa nó quá nhiều rồi, thì làm gì còn chỗ để cho da mới nó sản sinh lên. Da mới mà không sản sinh lên được thì có nghĩa là
không thể sản sinh được collagen mà như các bạn biết rồi đấy. Collagen là cái mà giúp cho da của chúng mình được căng bóng, có độ đàn hồi tốt hơn, đúng không? Để nhìn cho nó trẻ trung, không bị già. Thì cái loại này là cái loại cũng của Clinique, cũng cùng với dòng với cái loại mà mình vừa cho các bạn tẩy mắt ý. Thì cái loại này nhá, nó là một dạng balm, có nghĩa là một dạng sáp tẩy trang. Mình dùng hết rồi, các bạn thấy không? Mình dùng loại này loại thứ 2 và hết rồi. Nhưng còn một tí nữa mình sẽ dùng. Các bạn phải để tay khô nhá, dùng vào này, sau đó là bôi lên mặt. Tại vì cái dạng sáp này khi bôi lên mặt, xoa lên, khi mà có cái ma sát vào nó sẽ biến thành dầu, nó trở thành dầu tẩy trang. Đó, các bạn thấy không? Đấy, các bạn xoa lên từng bộ mặt nó trở thành dầu tẩy trang. Mình yêu cái loại này dã man luôn. Tại vì sao các bạn biết không? Nó cực kỳ mềm này. Thứ nhất là nó có cái tác dụng tẩy trang rất rất tốt. Nó đi hoàn toàn được tất cả những cái vết bẩn, những cái lớp tẩy trang của mình. Nó làm sạch sâu. Và tiếp theo là nó rất là mềm. Mềm ở đây có nghĩa là xoa lên mặt nó mềm này. Và khi các bạn rửa đi với nước ấy, thì da các bạn như kiểu là còn vừa dưỡng ẩm, vừa được đi massage cơ, chứ không phải là như kiểu vừa tẩy trang đâu. Nó thích lắm ấy. Các bạn nên dùng thử. Mình cực kỳ yêu cái lọ này luôn. Mình sắp dùng đến lọ thứ 3 rồi. Và đặc biệt cái này thì 100% không có chất tạo mùi, nên là nó không có mùi gì đâu. Nó chỉ hơi thơm một tí thôi. Sẽ cực kỳ phù hợp cho những bạn mà da nhạy cảm hay bị kích ứng. Xoa từ trong ra ngoài, xoa cánh mũi như này. Đó, rồi xoa vùng dưới mắt. Đặc biệt dưới mắt thì các bạn xoa nhẹ nhẹ thôi, đừng có mà ấn mạnh thì khổ thân mắt ra, mắt nó rất nhạy cảm. Xoa từ ra bên ngoài này, không để già lắm đấy, xoa lên như này nhá, thì nó mới không bị nếp nhăn. 2-3 phút thì các bạn sẽ rửa với nước ấm. Nếu như các bạn không rửa với nước ấm mà rửa luôn vào sữa rửa mặt ý, thì tắc lỗ chân lông. Tại vì đây nó là một dạng dầu. Nếu như dầu mà không được bão hòa ra với nước để trở thành gọi là nhũ hóa ấy, thì dầu đấy nó sẽ đọng lại và nó sẽ khiến cho da của mình nó bị tắc, ứ đọng và sẽ nổi mụn. Bây giờ mình sẽ rửa với nước nhé. Mình đã rửa xong với nước rồi. Các bạn nên rửa mặt bằng nước ấm trước khi cho sữa rửa mặt vào. Nó sẽ làm cho lỗ chân lông của nó được mở ra. Giống như các bạn đi xông mặt ấy, khi mà lỗ chân lông nó mở ra thì chúng ta rửa mặt nó sẽ sạch hơn, nó sẽ đi được vào từng cái chỗ bẩn, thì nó sẽ đi được hết những cái bụi bẩn. Này là sữa rửa mặt của The Body Shop, một sản phẩm cực kỳ đặc biệt ngày hôm nay, góp phần rất nhiều trong cái việc mà sạch da. Đó chính là em sữa rửa mặt, em máy rửa mặt này là Ferio Mini Luna Mini 2. Các bạn bấm lên nó sẽ rung như này, thì các bạn xoa lên. Đó, xoa khắp mặt, xoa theo chiều từ trong ra ngoài nhá. Trước khi mình dùng sữa rửa mặt ý, mình rửa bằng tay, dùng máy rửa mặt mình rửa bằng tay thôi ấy, thì mình chỉ nghĩ là rửa bằng tay thì chắc là ok rồi, cần gì phải dùng máy rửa mặt. Tuy nhiên thì khi mà mình dùng thử máy rửa mặt này thì mình mới thấy là trời ơi, ngay sau một đêm thôi mà sáng hôm sau da của mình nó bóng hơn hẳn luôn ý. Mà tự dưng những cái mụn của mình ấy nó nhỏ đi rất là nhiều, lỗ chân lông mình không thấy nữa đâu. Mình nói thật là nó có một cái hiệu quả nhanh bất ngờ luôn. Chỉ sau một đêm thôi mà nó cải thiện da mình rất nhiều. Mình bôi kem dưỡng ẩm lên mà mình thấy nó thẩm thấu hơn. Thì mình biết được rằng là dung này bằng sóng âm, gọi là T-Sonic, nó có 8.000 cái xung động một phút. Nói chung là rất là nhiều, và nó khiến cho cái việc mình rửa mặt nó sẽ dễ dàng hơn. Tại vì mình không phải ma sát quá nhiều, mình chỉ cần nhẹ nhàng thôi nó cũng đã đủ làm sạch rồi. Và thứ hai, đây là cái silicone y tế. Khi silicone kháng khuẩn thì nó không bao giờ bám những cái vi khuẩn hay là bám bụi bẩn đâu. Nên các bạn không phải sợ cái việc là vệ sinh cái máy này như nào. Tại vì nhá, các bạn chỉ cần rửa xong xào qua với nước, xong rồi để vào một chỗ khô ráo, thế là xong, ok. Các bạn hãy đi vào những cái vùng sống mũi này, cánh mũi này, rồi mồm, rồi mắt này. Nói chung là chỉ cần nhẹ nhàng thôi nhá, đừng có mà ấn mạnh. Tuy nhiên thì theo như mình cảm nhận ý, thì nếu mà dùng quá nhiều, nó rung quá mạnh ý, thì nó cảm giác như là nó sẽ làm cái quá trình lão hóa nó bị nhanh hơn. Nên là một ngày mình chỉ dùng một lần thôi. Ok, mình vừa mới rửa mặt xong rồi, sạch sẽ xinh xắn chưa? Như bình thường ý, thì các bạn hoàn toàn có thể dừng ở vài bước sau rửa mặt và bôi kem dưỡng ẩm rồi. Tuy nhiên thì chủ đề của mình hôm nay là về làm sạch, nên là mình sẽ nói luôn tất cả các bước làm sạch mà mình đã làm. Bước tiếp theo sẽ là tẩy da chết. Tuy nhiên thì khi mà da mặt mình còn ướt như này thì hãy lau qua đi, bông tẩy trang. Tại vì mình không bao giờ thích dùng khăn mặt đâu, tại vì khăn mặt ấy nó rất là cứng.
lông trông của nó trông như thế thôi nhưng mà nó rất là cứng so với cái da mặt nhạy cảm của mình. Và thứ hai là khăn mặt ấy, nó cũng sẽ bám bụi bẩn rất là nhiều. Nếu các bạn cho lên lau thì không khác gì là các bạn để bẩn lên mặt đâu. Tẩy da chết. Đây là Freeness của Pháp, cái loại này mình phải gọi là cái bụng. Rồi các bạn cho vào tay này, các bạn bôi vào từng vị trí, sẽ là hơi nhiều. Nhưng mà nha, các bạn nên nhớ này, tẩy da chết ý là một cái quan trọng không kém gì việc rửa mặt đâu. Các bạn nên tẩy da chết 2 lần một tuần. Da của mình ấy, nó sẽ sản sinh những tế bào mới mỗi ngày. Chính vì vậy mà bụi bẩn nó lại thấm vào, nó trở thành những cái tế bào chết. Và nếu như mà nó không được bong ra ấy, nó cứ bám vào như vậy ấy, thì càng ngày mỗi ngày nó dày hơn. Và khi nó dày lên nhá, thì nó sẽ bít cái lỗ chân lông của mình, làm cho mình tăng những cái bã nhờn lên, làm tắc lỗ chân lông, thì nó sẽ gây ra mụn, đặc biệt là mụn ẩn. Và thứ hai nữa là nó sẽ gây ra bã nhờn này, rồi thì tích tụ những cái bụi bẩn lại. Khi mà nó đã có quá nhiều cái lớp da chết dày rồi này, xong rồi bụi bẩn này, bã nhờn này, mọi thứ ở trên mặt lâu rồi không tẩy đi ấy, tất cả những cái dưỡng chất, kem dưỡng ẩm ban đêm hay ban ngày các bạn bôi vào ấy, nó sẽ không bao giờ thẩm thấu được vào da của bạn đâu. Cho những cái da chết này nó đi hết đi thì những cái tế bào mới nó mới sản sinh ra collagen, nó sẽ sản sinh ra này, làm cho da của chúng ta trở nên có tính đàn hồi hơn này, không bị già nua nhăn nheo này, rồi da nó căng bóng hơn, lỗ chân lông được thông thoáng sạch sẽ từ sâu bên trong này, thì những cái dưỡng chất dưỡng ẩm nó mới thấm vào được. Xong rồi, chỉ thế thôi. Bây giờ mình sẽ rửa lại với một lượt nước. Ok, vậy là hoàn thành xong, cuối cùng xong cái bước làm sạch. Như mình đã nói thì các bạn hãy dùng một cái bông chấm các bạn để cho nó khô đi thì các bạn mới dùng những cái dưỡng chất rồi hoa hồng của mình lên nhá. Ok, vậy là mình đã hoàn thành xong cái bước làm sạch của mình rồi đây, các bạn thấy không? Tinh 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 tinh. Vậy thì thôi nhở, bây giờ mình sẽ vào, mình sẽ bôi kem dưỡng lên mặt mình và thế là xong thôi. Hy vọng là các bạn có thể học hỏi được thêm một chút gì đấy nếu như các bạn không biết. Còn nếu như các bạn đã biết rồi thì cũng không sao, như vậy như là mình chia sẻ 8 chuyện thôi đúng không? Và chúc các bạn ngủ ngon, mình bôi xong thì mình cũng đi ngủ đây. Bye bye.